lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm nốt cái quyển sách tiệm bánh kem ngày hôm bữa nha. Bây giờ chúng ta đang đến với trang cuối cùng nè. Chị cũng sẽ sử dụng băng keo trong dán ở mặt trước của những cái trang này nha. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt dán ở mặt đằng sau của những đồ dùng trong nhà nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ ráp 3 trang này lại với nhau nha. Và đương nhiên chúng ta sẽ sử dụng bằng băng keo trong nhé. Và các em có thể ráp theo cách của mình nè. Các em có thể ráp theo cách là lật mở quyển sách giống như mọi lần chị làm nha. Hoặc là có thể ráp theo cách giống như của chị hôm nay nè. Ráp 3 tờ ở một mặt thẳng nha. Và ngôi nhà của búp bê thì chị sẽ dán ở ngay mặt ngoài trang bìa của quyển sách tiệm bánh kem này nhé. Nếu như các em cảm thấy là lật dài như vậy quá là bất tiện thì chúng ta có thể thay đổi lại giống như chị đang làm nha. Là chúng ta sẽ xếp những cái trang cuối cùng ở ngay bên dưới nha.
cũng sử dụng lại băng keo trong luôn nha. Và cách sắp xếp quyển sách như này làm cho quyển sách của chúng ta trông trở nên gọn gàng hơn khi chơi nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những điều mới lạ hơn nữa nha. Nếu bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nha, like và share để ủng hộ kênh nhé.